Very nice. Hello, chào mừng các bạn đã trở lại với Simpson Sài Gòn Channel ha. Thì đó là như ở đầu video các bạn cũng đã thấy là mình đã đến bến xe để nhận cái chiếc xe S70 của anh bạn Chris đến từ Đức. Bạn nhớ ở cái video này nè. Đó, thì đó là chiếc S70 thì mình đã đưa về nhà của mình rồi. Thì bây giờ là đợi Kristen là trở lại Sài Gòn. Anh ấy sẽ đến nhà mình và chúng ta sẽ bắt đầu là cùng nhau sửa chữa chiếc S70 của anh ấy với lại chiếc Simpson của mình. Đây, Simpson mình thì mình để ở trong nhà của mình này. Đó, cái này là sẽ có một số thay đổi cho xe của mình, nó sẽ tốt hơn thì các bạn sẽ thấy được trong những cái video mà mình sẽ làm sắp tới. Khúc này thì Kristen đến rồi nha các bạn, và mình với anh ấy sẽ thưởng thức bánh mì và tất nhiên sẽ không thể thiếu bia. Ăn trưa xong thì chúng mình bắt tay vào việc sửa chữa ngay lập tức. Thì chiều nay Chris thay giúp mình bộ điện vép cho chiếc Simpson S51 đời 1989 của mình, vốn đang sử dụng bộ điện nguyên bản 12V nha. Đang kiểm tra áp suất buồng đốt nha các bạn. Thì là theo như Kristen bảo là xe Simpson là cái mức tối thiểu đó là phải là 4 kg hoặc là tối đa là 8 kg, nếu hơn nữa thì nó tùy vào cái xi lanh nha. Nhưng mà ở đây là xe của mình là kiểm tra là thấy là có 3,5 kg thôi, thế là yếu đó. Tiếp theo Chris sẽ dùng đồng hồ chuyên dụng để đo piston lên đỉnh, từ đó sẽ canh được mâm lửa. Thì cái phương pháp này giúp cho chúng ta canh lửa đánh được chính xác. Khi piston đạt lên đỉnh, đặt vào trong buri thì sẽ tạo ra tia lửa phát điện máy nổ. Thì cái này mà các anh em mà chuyên ngành sửa xe nọ là rành lắm. Thì sau khi mà xác định được đỉnh tông rồi đó, thì bây giờ sẽ làm dấu để khi mà chúng ta lát hồi lắp mâm lửa với lại qua lăng vô thì chúng ta xoay cho nó khớp lại cái dấu này để cho nó đạt được cái hiệu suất tối ưu nhất và khi đánh lửa nha các bạn. Ok, lắp mâm lửa thôi các bạn. Thì là mâm lửa của vép các bạn cũng thấy là nó cũng giống như là mâm lửa của những cái dòng xe Honda, Yamaha đời mới bây giờ á. Đó, bạn thấy nó có rất là nhiều tép ha, cho nên là nó giúp cho dễ nổ máy hơn nè, rồi ổn định hơn, đèn sáng hơn. Đó. Thì bên Đức là bây giờ người ta xài vép hết rồi. Ok, bây giờ thì Chris sẽ lắp đặt cái mô pin sườn nha các bạn. Thì các bạn sẽ thấy là mô pin sườn đi theo bộ vép này nó cũng giống như là mô pin sườn của những dòng xe đời mới bây giờ. Đó, thì là cũng có được tích hợp sẵn IC và được tinh chỉnh, căn chỉnh tự động hết rồi. Cho nên chúng ta không có cần phải cực giống như là sử dụng thủ công như lúc trước nữa. Chỉ cần lắp đặt rồi đấu dây điện thôi là sử dụng thôi. Nhưng tất nhiên nó cũng sẽ có nhược điểm, đó là khi nó bị hỏng thì sẽ kéo theo là hỏng nguyên một bộ luôn nha các bạn. Một mặt tích cực nữa đó chính là các bạn thấy đó, mô pin cũ thì nó nằm ở ngoài, còn với mô pin mới thì nó sẽ được giấu trong cốp, cho nên là đi mưa này nọ không sợ bị ướt nha các bạn. Đó, không sợ bị oxy hóa này nọ luôn. Rồi bây giờ kết thúc mặt phía bên này, giờ mình sẽ tiến qua mặt phía bên kia để lắp đặt ở cục chớp xi nhan nè với lại cục sạc ha. Rồi các bạn sẽ thấy ở đây đó là cục sạc và cục chớp xi nhan đi theo bộ điện vép nha. Thì nó sẽ thay thế cho cục sạc và cục chớp xi nhan L3 của bộ điện nguyên bản, là hai cái cục đen đen to to đó các bạn. Thì bây giờ chúng ta sẽ không cần đến chúng nó nữa. Rồi những thao tác cuối cùng trong việc setup bộ điện vép nha các bạn, thì là trong mỗi bộ vép nó sẽ có cái sơ đồ. Nhưng mà thực tế ở ngoài các bạn nhìn vào những cái dắt nối như thế này thì bạn có thể biết là nó kết nối với nhau như thế nào luôn. Thì chúng ta là chỉ sử dụng đến cái sơ đồ khi mà cần kết nối vào trong cái ổ khóa thôi.
Đó, thì cái khúc mà kết nối ổ khóa thì nó hơi rắc rối, thì chúng ta có thể dò theo sơ đồ ha. Còn lại thì nó đã được hướng dẫn sẵn hết rồi. Đó. Thì Chris nói rằng á, giờ tạm thời anh ấy chưa kết nối ổ khóa để anh ấy test thử cái bộ vép xem nó hoạt động được chưa. Thì bình thường á là kết nối thì đơn giản lắm, chỉ cần kết nối vị trí số 31 là vị trí số 2 của ổ khóa là để tắt mở động cơ thôi. Đó, hai cái dây này nè các bạn, thì anh ấy cũng để sẵn cái mâm lửa cũ ở đây luôn, để ví dụ như mâm vép mà nó có bị trục trặc gì á thì sẽ lắp đỡ cái mâm cũ vào xài. Còn giờ thì test vép. Wow, các bạn thấy đó, vép mà khi mà được canh chỉnh mà chuẩn rồi đó là một phát một thôi, nổ luôn. Wow. Yeah, different sound. Yeah. Wow. Một phát nổ luôn ghê. Chơi của anh bị khó nổ. Okay, now I cannot switch off. Okay. Just open the lock. Okay. Tại vì chưa cắm ổ khóa em. Yeah. Very nice. This is a way. Yeah. Cool. Wow. One kick and start. Oh my god. One kick start. It's very good. Yeah, I have it in every motorbike. I have lots of Simpsons at home, 5. Nó năm chiếc là đều xài cái đó hết. In every motor, I have this one, and when I change the motor, I only need this connection here. Super easy. Yeah. Super easy. Yeah. Rồi ok các bạn, thì là kết thúc ngày sửa chữa đầu tiên rồi. Thì là bộ vép là các bạn thấy đó, hoạt động, gắn vô một cái đạp một phát một là nổ. Ok, thì là tạm thời tụi mình kết thúc video phần 1 tại đây. Thì ngày mai là Christian sẽ tiếp tục xử lý điện đóm là cho gọn, rồi sau đó là sẽ xử lý tới cái phần động cơ của máy. Xe của Christian Simpson S70. Ok, giờ tạm thời mình sẽ kết thúc video tại đây, rồi hẹn gặp lại bạn ở video tiếp theo ha. Ok, goodbye.